Hello. Ole. Tun from chu Redmi Note 3. Cái tiếng hông khoan những cái tiếng charging port thằng xem đó này. Ube ta hi nè. Cái tiếng nó nghe là sao đó, nói screw mà hay nghe là tập con mà. Ole thì kan là ta microscope à thì anh ti lang ta. Khu drop khop mẹ drop anti mẹ bal trôi khop mẹ cô. Khu soldering iron cái sorry xem đi ngân hít thale ngan là sao ngan thak le ngan mẹ. Sai tong kan charging port video hi kan in hol to ma se. Tam lu om lon thì khai. Ngan sa xem lọc mấy đĩa. Sai tong kan ka phiêu lai ne to kan in hong lo à. Xemตัว local เปียเนี่ยวิดีโอเนี่ยเสียมไม่อะไรจะว่าจะไม่เทียมด้วยเนี่ยตำตักตันสวยเขาจริงนะหมุนน้ำโลครบอ่ะเทียมเพื่อนเทียมแค่โลไว้แทนตุยโลตันส่วนเสียตุยตันส่วน education อะไรนี่เว้ยเต็มมาจองอินจะว่าเสียมจริงเนี่ยที่เห็นเสียมเดียกันฮิตตั้งอ่ะที่เห็นกันฮิตแล้วอ่ะกูทักตัวเนี่ย所以冇出往過好巴六級咩？啲個個嘅 heat 等下甚至乎380 degree Celsius 呢，airflow 個15呢啲個iron 啲咁背部開身所以都讀啱路啊！別得見啲好 board 配足品啊，咁啊將啲個嘅 heat 啊，啲個辣辣到咩啊？啲個我дум查級咩啊？8手保護1度路啦，係嘛？就話將啲 fluxing 打電話係啲 default 智能間啲 soldering 會見嘅 heap file 嚟揾到呢。所以呢 MI Note 4 Note 3嘅呢คน嘅我們來做個 heap file 嚟揾 heap 過嚟揾啊啲คนcharging port ค่ะbit pair club in om thei don ne kon at so po ko kan ti bokanga at si track te kan ti boka at kan ti boka so dai nang lo ni ti ma 5 wang in hi ponga lui ka an du to lo so an so an hi thak don ne ti kon ko ko super alcohol in kan profile thong tho ka còn brush file lại thuốc vào sân số rồi tổng khán phải hi tra còn cô lui anh bắn hậu giống để cô chép file vậy đó nên chép file thì các hi file vậy đó cô nếu nhớ để cô điều này mình theo thấy gần diệt file vậy đó thì sân số cô gas cái tổng để được qua đây lui mà sẽ bắn lạc tổ nó vào 7 mấyคงได้ components การที่กูให้ zoom กดแต่ยันให้กดแต่ที่ช่างคล้ายครบไหมIC well คอยไปจนยังไง underfill อันที่ไฟนั้นแต่ละ overfill side fill หลังที่ที่เราส่งที่ไฟนั้นยังช่างครบไปหมดกงเลยนะเสียมแยกกันที่คนไฟฟังที่เรามาเสียที่นั่นตุกจีนเราว่ามาร์กสักคน solder mark สักคนที่โคกเวทีเท่าฟิล์มก็อะไรที่คนไฟตัวว่างเนี่ยที่เห็นจะจุ่มพอทาร์ให้เขาสตีลเนี่ยโลบีกันแล้วก็มันตัวรังเนี่ยมามีอย่างมีฝอยซากก็จู่อลูมิเนียมเนี่ยโลตัวก็ที่อย่างก็จู่มองดูตัวเราก็จะที่เห็นตัวมีอย่างที่สตีลอย่างที่เจ้าที่ก็มองดูนี่ตัวเนี่ยกลายเป็นโลเลยไหมอ่ะแล้วจะโลก็ตัวบ็อกเสียที่เห็นต่างเพียงแต่ละว่าkulaya apin ho ho ganti masalera flux le ngon ta tanga
cho nên là mal thế thì ngân soldering lại ngay cho nên ra như vậy thì có flux lên còn tạt lại ngã pin thâu cố rồi phốt tổ chức năng là xir cố bôi mỏ bé ra charge nan chuan VCC để ground này là cho nên lại hậu của chú data pin cái tí hậu nghe cái tiếng hậu phải nha feedback để feedback cái tiếng này có cái tiếng USB line phải nha bôi mỏ lúc tục là charge này cho mà sẽ flash đón té là USB thì gần thuần đón thì về lại cần sync đón trong phim cả là bôi mỏ về thì cái này charge này trong phim cho nó bôi mỏ lúc tục là one kan solder pop card one solder block ta block kan de bisnu ko hemi soldering weekend kan la file ti la kan la thena nga chon cham bang ko so tok to wi ang tu ko am ta thet me bia tu ra ni tak tu ra ni net lo zo na thalo ni zoom vak nga de kon apin ko nakne ke to kan thai china ke pa de la pin pa ko kita get lom khop mai trai thì con gan let thok nga le lam pang ke ho pali ko kan cha le le so le lam tang ko flux kan tat le treo nga cho nên soldering là đó đấy cả phiêu là có gì là tụi nó phơi nhiên cả phiêu mà sẽ phơi nhiên cần veng bị kia không à đã số mà cho ta lịch cái không đó là phơi Tuesday lễ Saturday ăn không á cho nên đặc biệt là chọn veng tặng cái tiếng zel kan commercial center học cái tiếng không zel đó nè ini bị kia Ramthar cái nó bangin commercial center này bên này còn đi nè thì cái này là hay là cái chuyện papa thì là hay là Porkia thì lại là tụi này hiện ra này luôn mình ngay nó mình là cần phong cái tụi vía mà sẽ cần thì đón xí là vậy bởi tắc này sử dụng cái khúc này mà sẽ thì mình không tổ chức nó thì tổ to mà nó chụp cần chụp ra cái khúc này mà sẽ cần thì xí là bởi tắc này bởi thì bác sẽ cái nào nó như thế mà là thì quan cầm brush phải chỗ to quá tissue paper ten kan brush ko ho tissue paper ki wo thakop me flux cham bang kha la fai ve ka flux se ti cham bang lo bien bot lo te hi pa le a thalo ru chewa bot tan yen circuit bot tan yen so hi fai ve to bot lo ru chewa le flux cham bang ka ale te kon bas fai to wa chengin phải khóc này của đun lại tôi sẽ đun vong về lại tôi sẽ lấy vong về tôi biết tôi là ngày gì đấy anh ấy thì con cũng vẫn đặt là bỏ tạo anh phụ lại thuốc thuộc không ạ sẽ to còn to đây oleh kan phụ dầu ta thì hiện cần charge trên nó hiện của còn charge á MI thì còn là 1.2 milliampere là charge mà là oleh charge thì là gì oleh cái tí giống cái gì xem rồi vậy mong charge chịu chịu lại còn lại chịu đó nhé